站全体工作人员，祝您旅途愉快，一路平安。Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su Đó Đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mình mời các bạn đến thăm thành phố Tây An nhé. Đây được mệnh danh là nơi bắt đầu lịch sử. Nó đã tồn tại hơn 3.100 năm cùng với 13 triều đại phong kiến Trung Hoa. Hãy cùng mình tham quan, tìm hiểu thành phố Tây An để biết vì sao nơi đây lại thu hút sự quan tâm của nhiều du khách yêu thích khám phá văn hóa, lịch sử và những di tích cổ xưa nhé. Tây An là một thành phố thuộc tỉnh Thiểm Tây, cũng là thành phố lớn nhất và phát triển nhất khu vực Tây Bắc Trung Quốc. Thành phố này được xây dựng phía đông nam dọc con sông Vị Thủy, một nhánh phụ lưu của sông Hoàng Hà. Đây là thành phố lịch sử có niên đại hơn 3.100 năm. Nơi đây lúc xưa có tên là Trường An, mang ý nghĩa là muôn đời bình yên, đồng thời cũng là một trong tứ đại kinh đô của Trung Hoa cổ đại, gồm Trường An, Lạc Dương, Nam Kinh và Bắc Kinh. 13 triều đại đã từng đóng đô tại đây như Tây Chu, nhà Tần, Tây Hán, nhà Tùy, nhà Đường, nhà Minh, vân vân. Chính vì thế mà Tây An có rất nhiều biến động lịch sử lớn lao. Thành phố này trong quá khứ từng là kinh đô hoa lệ sầm uất với những cung điện, đền đài, lăng tẩm hoành tráng.
Do đặc trưng của thành phố là những di tích cổ và lịch sử lâu đời, nên thành phố chủ trương quy hoạch chia làm hai nửa. Một nửa tập trung bảo tồn, gìn giữ những công trình kiến trúc, những di tích cổ để phục vụ cho du lịch, khảo cổ học và quảng bá văn hóa Trung Quốc. Nửa còn lại được hiện đại hóa để phục vụ cho sản xuất, thương mại, dịch vụ và giao thông để theo kịp tốc độ phát triển kinh tế của những thành phố lớn khác. Cho nên đến thành phố Tây An, bạn sẽ cảm nhận được nét giao thoa tồn tại song song giữa quá khứ và tương lai, giữa truyền thống và hiện đại. Đây là bức tường thành cổ Tây An, được biết đến là một công trình quân sự, chứng tích lịch sử và được bảo tồn tốt nhất trên thế giới. Bức tường này được xây dựng vào năm 194 trước công nguyên và phải đến năm 1370 mới hoàn thành. Nơi đây có vẻ đẹp cổ kính rất đặc biệt.
Thành cổ Tây An được Chu Nguyên Chương, vị vua đầu tiên của nhà Minh xây dựng. Từ lúc được hoàn thành đến nay đã có lịch sử hơn 600 năm. Tường thành cao 12 m, chân tường dày 18 m, trên bề mặt rộng 13 m, chu vi khoảng 14 km với một hào sâu bao quanh. Cho đến hiện tại, bức tường thành vẫn còn giữ được độ an toàn và chắc chắn. Bạn có thể thuê xe đạp hoặc đi bộ quanh trên bức tường thành để có thể cảm nhận được sự hoành tráng và cổ kính của nó. Đứng trên bức tường thành, bạn có thể nhìn thấy rõ cảnh quan xung quanh thành phố và những công trình kiến trúc lân cận như là công viên Phù Dung, tháp Chuông, tháp Đại Nhạn. Tháp Chuông nằm trên một trục đường thẳng đối diện thành cổ Tây An. Với vị trí đắc địa, tháp Chuông trở thành điểm thu hút lượng du khách cao hàng đầu thành phố này. Nằm ngay vòng xoay giao lộ lớn giữa trung tâm thành phố, du khách có thể dễ dàng nhìn thấy tháp Chuông khi vừa đặt chân đến Tây An. Tháp Chuông có chiều cao khoảng 36 m, diện tích khoảng 1.400 m², gọi là tháp Chuông vì bên trong tháp có lưu giữ chiếc chuông lớn được đúc bằng đồng từ thời nhà Đường.
Công trình kiến trúc này cũng có niên đại hàng ngàn năm và là nơi đã chứng kiến vô vàn khoảnh khắc quan trọng trong quá khứ của thành phố Tây An. Tháp chuông được người dân địa phương ưu ái gọi với cái tên là địa danh của người nhà. Bởi đối với họ, ngọn tháp như tượng trưng cho điều gì đó rất thiêng liêng, không thể cách xa và luôn thân thuộc, gần gũi, khiến cho những người dân đi xa không thể không nhớ về. Cũng vì lẽ đó mà nó đã âm thầm trở thành biểu tượng của Tây An trong lòng người dân đã sinh ra và lớn lên, cũng như gắn bó với thành phố này. Công viên Phù Dung Đại Đường tọa lạc ở quận Khúc Giang, thành phố Tây An, có diện tích khoảng 1.000 hecta, trong đó có 300 hecta là hồ nước. Đây là công viên chủ đề văn hóa lớn nhất Tây Bắc Trung Quốc. Công viên thể hiện phong cách hoàng cung của nhà Đường thời Thái Bình thịnh vượng. Phù Dung Đại Đường bắt đầu xây dựng vào năm 2002, hoàn thành vào năm 2004 và chính thức mở cửa đón du khách vào tháng 4 năm 2005. Đây là khu tham quan được đánh giá là 5A cấp quốc gia. Nhiều chương trình tuyệt vời khác nhau được tổ chức tại công viên xuyên suốt mỗi đêm để phục vụ cho du khách đến tham quan, như là biểu diễn ca múa nhạc cung đình, biểu diễn trang phục, biểu diễn võ thuật, sân khấu nhạc nước, trình chiếu ánh sáng. Nơi đây cũng là địa điểm được lựa chọn để tổ chức những hội nghị, sự kiện quan trọng cấp quốc gia để quảng bá hình ảnh, lịch sử và văn hóa Trung Quốc.
Nằm trong khuôn viên kinh đô ánh sáng đại đường, tháp Đại Nhạn còn được biết đến với cái tên là Đại Yến. Đây là ngọn tháp được đánh giá là kiệt tác vĩ đại bậc nhất của kiến trúc tháp cổ Trung Hoa. Tháp được xây dựng cách đây 1.300 năm trong thời điểm Phật giáo cực kỳ hưng thịnh ở Trung Quốc. Tòa tháp có 7 tầng, cao 65 mét, được xây dựng bằng đất nung. Một trong những chức năng của tòa tháp này là để lưu trữ kinh điển và những bức tượng Phật được mang từ Ấn Độ sang bởi nhà sư Huyền Trang, tức là Đường Tam Tạng. Sau khi đi thỉnh kinh trở về, Đường Tam Tạng tập trung phiên dịch những bộ kinh Phật sang chữ Hán để phổ biến rộng rãi đến người dân. Đây cũng trở thành trung tâm dịch thuật kinh Phật lớn nhất lúc bấy giờ. Để tưởng nhớ đến công đức vô lượng của Đường Tam Tạng, phía trước tháp có đặt một bức tượng của Ngài được đúc bằng đồng đen, tay cầm tích trượng, đứng trong tư thế trang nghiêm. Kinh đô ánh sáng đại đường là con phố đi bộ được xây dựng bao bọc xung quanh khuôn viên chùa Đại Nhạn. Đây là phố đi bộ duy nhất mô phỏng các tòa nhà thời Đường, đồng thời là một danh lam thắng cảnh địa phương, lấy văn hóa nhà Đường làm nền tảng và các yếu tố trong phong cách kiến trúc mỹ thuật nhà Đường làm chủ đạo trong thiết kế và trang trí. Đây là khu vực dành cho người đi bộ. Khách du lịch có thể đi dạo dọc quanh những con phố rộng rãi vào ban ngày và dừng lại cẩn thận để chiêm ngưỡng những đài tưởng niệm. Những bức tượng được điêu khắc các nhân vật nổi tiếng trưng bày trong khuôn viên dọc các con phố như các vị vua nổi tiếng nhà Đường, nhà sư Đường Tam Tạng, nhà thơ Lý Bạch, nhà thơ Đỗ Phủ, vân vân. Vào ban đêm, toàn bộ khu vực tràn ngập trong những chiếc lồng đèn đầy màu sắc và các màn trình diễn ánh sáng hoành tráng. Cả khu phố lộng lẫy hiện lên vô cùng hoa lệ, những dòng người tấp nập, những chương trình biểu diễn rộn ràng, khung cảnh trước mắt như tái hiện một kinh đô đại đường thịnh vượng một thời, một thành Trường An sầm uất hoa lệ đáng mơ ước. Hãy
Điểm du lịch ở Tây An nhất định bạn không thể bỏ qua chính là lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Đây là địa điểm khảo cổ học được phát hiện vĩ đại nhất mọi thời đại, với hàng ngàn tượng đất nung được tạo tác vô cùng chân thật. Du khách đến đây có thể chiêm ngưỡng đội quân đất nung lừng danh và nhiều tác phẩm bằng đất nung khác như ngựa, vũ khí, binh lính, cỗ xe với quy mô cực kỳ hoành tráng. Vào năm 1987, toàn bộ khu lăng mộ được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Vì vậy mà hiện tại có rất nhiều du khách trong và ngoài nước tìm đến để khám phá và chiêm ngưỡng di tích này. Nó không còn đơn thuần là một di sản của quốc gia nữa, mà còn ảnh hưởng đến văn hóa, lịch sử tồn tại và phát triển của nhân loại. Cũng chính vì thế mà thành phố Tây An thu hút rất nhiều du học sinh yêu thích chuyên ngành khảo cổ, tìm hiểu văn hóa và lịch sử cổ đại. Trung Nam Sơn, người dân hay gọi là núi Thái Ất. Đây là một nhánh của dãy núi Tần Lĩnh thuộc tỉnh Thiểm Tây, phía nam của thành phố Tây An. Điểm cao nhất của dãy núi này đạt hơn 2.600m. Đây cũng là công viên địa chất quốc gia của Trung Quốc. Nơi đây cũng được cho là nơi đạo sĩ hiền triết Lão Tử cư ngụ và truyền đạt đạo đức kinh. Trên đỉnh còn có ngôi đền khá nổi tiếng tên là Nam Vũ Đài. Ngôi đền này được mọi người yêu thích và chọn làm vị trí thuận lợi để đứng ngắm nhìn cảnh quan xung quanh.
Công viên Thất Tịch Hồ Côn Minh là tổ hợp thắng cảnh công viên hồ nước nhân tạo. Theo ghi chép lịch sử, Hán Vũ Đế tức là Lưu Triệt đã cho xây dựng Hồ Côn Minh ở phía tây Trường An để huấn luyện thủy quân của mình, phục vụ cho công cuộc chinh phạt mở rộng lãnh thổ. Với khả năng điều binh khiển tướng và tầm nhìn của ông, Hán Vũ Đế được xếp vào một trong 4 vị hoàng đế tài ba nhất trong lịch sử Trung Hoa, gồm Tần Hoàng, Hán Vũ, Đường Tông và Tống Tổ. Vì thế mà ngay trung tâm công viên Thất Tịch có trưng bày một bức tượng cao lớn của Hán Vũ Đế đang đứng trên một chiến thuyền nhìn ra hồ Côn Minh trong tư thế oai phong, cùng chiếc áo tròn sau lưng căng phồng lộng gió như một cánh buồm, mang ý nghĩa là người dẫn đường định hướng cho triều đại lúc bấy giờ. Sau này Hồ Côn Minh được sử dụng với mục đích trữ nước. Đây là một phần quan trọng trong dự án truyền tải và phân phối nước của tỉnh Thiểm Tây. Mục đích là để chuyển hướng sông Hàn sang sông Vị, đồng thời nó cũng có chức năng phân lũ, chống lũ cho khu vực Trường An. Ngoài ra, do truyền thuyết về người chăn bò và cô gái thợ dệt bắt nguồn từ đây, nên công viên Thất Tịch cũng nổi tiếng với lễ hội Thất Tịch được tổ chức vào tháng 7 hàng năm. Đây là lễ hội địa phương có lịch sử lâu đời với chủ đề về tình yêu đôi lứa. Lễ hội Thất Tịch là lễ hội văn hóa rất nổi tiếng, không chỉ với người dân địa phương mà còn thu hút rất nhiều khách du lịch từ nhiều nơi tìm đến để tham quan.
Thanh Cung có tên gọi ban đầu là Thanh Tuyền Cung, nằm cạnh chân núi Ly Sơn, phía bắc sông Vị Thủy, cách thành phố Tây An khoảng 30 km. Đây là thắng cảnh du lịch cấp 5A quốc gia và là khu bảo tồn văn hóa, văn vật trọng điểm của Trung Quốc. Nơi đây đạt độ cực thịnh vào thời vua Đường Huyền Tông, tức là Lý Long Cơ. Ông đã cho xây dựng một quần thể cung điện, lầu son, gác tía rất tráng lệ và đổi tên thành Thanh Hoa Cung để chiều lòng và thường xuyên đến vui vầy cùng với người phụ nữ mà ông say mê, đó chính là Dương Quý Phi, tức Dương Ngọc Hoàng, là một trong tứ đại mỹ nhân có vẻ đẹp hoa nhường của Trung Quốc. Đây cũng là người phụ nữ được ông hết mực sủng ái. Tại Hoa Thanh Cung hiện nay có rất nhiều thắng cảnh, di tích hấp dẫn, trong đó đáng chú ý và thu hút nhiều du khách đến tham quan nhất vẫn là hai bể tắm nước nóng của vua Đường Minh Hoàng và Dương Quý Phi. Đến Hoa Thanh Cung bạn không thể bỏ qua show diễn được mong chờ nhất Trung Quốc, chính là tác phẩm Trường Hận Ca, một tuyệt tác về mối hận tình muôn thuở dưới ngòi bút tài hoa của thi hào Bạch Cư Dị. Vở biểu diễn xoay quanh đoạn giai thoại tình sử của Dương Quý Phi và Đường Minh Hoàng cùng với An Lộc Sơn. Vở vũ kịch Trường Hận Ca lấy ngọn núi Ly Sơn làm bối cảnh, hồ Cửu Long làm sân khấu, dùng cung điện, đình đài, hành lang, mặt hồ nước để làm điểm trang trí, kết hợp cùng với các biện pháp công nghệ cao để tạo ra khung cảnh sống động như cung đình tráng lệ, trời sao nhấp nháy, thác nước cuồn cuộn, biển lửa ngùn ngụt, mang đến người xem những giây phút bất ngờ, cảm xúc thay đổi liên tục. Vở vũ kịch hoành tráng kéo dài khoảng 70 phút, chia làm 9 màn với sự tham gia của 300 diễn viên và vũ công. Thông qua phong cảnh nước non, âm nhạc và vũ đạo cổ điển, lời thoại bằng thi ca, hiệu ứng âm thanh, ánh sáng bằng công nghệ cao đã tái hiện sống động khung cảnh thời Đường Thái Bình thịnh trị cùng với thiên tình ca bất hủ.
Vừa rồi là một số gợi ý địa điểm du lịch thú vị ở thành phố Tây An. Mong rằng góp một phần nhỏ thông tin hữu ích đến quý bạn gần xa. Còn rất nhiều địa danh du lịch thú vị khác chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn các bạn đã xem video, like, share cũng như là theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.